Hello anh em, bây giờ là 10 giờ tối rồi anh em ạ. Mình vừa mới chạy qua đại lý lấy con kích sóng wifi TP-Link, mã là WA850RE. Ngày mai mình cần phải đi lắp đặt con này cho khách, cho nên là tranh thủ lúc mà còn đang cầm con này trên tay thì mình sẽ làm cho anh em một cái video hướng dẫn anh em cách lắp đặt và cài đặt con kích sóng wifi này chính xác nhất. Nhưng mà trước khi vào phần chính hướng dẫn lắp đặt và cài đặt thì mình muốn chia sẻ nhanh một chút về kinh nghiệm của mình đối với con kích sóng wifi này. Nếu như anh em nào mà chưa mua con này thì tốt nhất là hãy coi cái phần đầu video này trước đã, rồi hãng quyết định là có nên mua con này hay không nhé. Rồi chúng ta bắt đầu thôi. Mở hộp ra thì trong này nó có hai cuốn sách, một cuốn sách hướng dẫn sử dụng với một cuốn sách cài. Đây là con kích sóng wifi WA850RE. Khi anh em tìm hiểu về kích sóng wifi, tức là nhà anh em đang mạng yếu, mạng chậm và anh em muốn cải thiện về cái tốc độ đường truyền wifi ở nhà, thì trước khi mà anh em xuống tiền mua con kích sóng wifi này thì mình chia sẻ thật với anh em một chút. Đó là vào trong những cái giai đoạn trước năm 2020, cái dòng kích sóng wifi như thế này mình bán rất nhiều, có những tháng bán tới cả 50-60 con. Bán cho từ nhà phố cho tới nhà thuê, nhà trọ, nhà dân, có thậm chí là có cả cửa hàng, công ty xí nghiệp đều sử dụng kích sóng wifi để mở rộng cái vùng phủ sóng. Con kích sóng wifi này thông số của nó là chuẩn wifi 300M và nó sử dụng sóng là 2.4 GHz. Đó, ở thời điểm trước 2020 thì đa số tất cả các hàng đều sử dụng sóng 2.4 thôi. Đó, và tốc độ tối đa của con này nó cung cấp là 300 megabit trên giây, thì nó sẽ rất là phù hợp với tốc độ đường truyền wifi nhà bạn đang đăng ký là dưới 300M. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì các bạn thấy là gói cước của tất cả các nhà mạng, ví dụ như là mình đang làm bên mạng FPT, thì gói cước bây giờ bắt đầu là tối thiểu từ 300M trở lên, thậm chí là gói cước 1 gigabit trở lên. Bây giờ hiện tại gói cước giá rất rẻ, chỉ từ 180.000 một tháng cho đến 190.000 một tháng mà thôi. Thậm chí là anh em đăng ký gói 201 là được cấp thêm một cái công nghệ mới hơn về mở rộng sóng là công nghệ MES. Thì tội vạ thì anh em cần phải mua repeater để chúng ta mở rộng sóng làm gì. Chúng ta chỉ cần alo liên hệ với nhà mạng để xử lý, hoặc là nâng cấp thêm MES. Mua thêm MES ở ngoài cũng được, anh em vào nâng cấp sóng wifi lên là nó chạy ok phà phà liền, không cần phải mua repeater làm gì. Nếu vậy thì mua con này làm gì anh em? Ở thời điểm hiện tại thì con này nó còn cái tác dụng gì? Thì mình sẽ phân tích một số các tác dụng của cái con repeater này để anh em có thể suy nghĩ xem là cái nhu cầu của anh em có phù hợp với nó không trước khi anh em xuống tiền mua. Cái tác dụng thứ nhất, nếu như anh em cần mở rộng vùng phủ sóng tạm thời, sử dụng một cách tạm thời trong một thời gian nhất định thôi, thì anh em hãy mua con này, tại vì nó rất là dễ dùng và cài đặt rất đơn giản, chỉ việc cắm điện là chạy thôi. Tác dụng thứ hai, đó là anh em cần một cái điểm truy cập riêng, tại vì con này nó sẽ tạo ra thêm một cái sóng wifi mới. Anh em cần một cái mạng LAN riêng để chúng ta cài đặt bất kỳ một cái mạng ảo gì đó, ví dụ như là anh em sử dụng máy in cục bộ hoặc là sử dụng camera nội bộ, thì anh em có thể sử dụng con này để mở rộng cái vùng phủ sóng. Tác dụng cuối cùng của các dòng repeater, đặc biệt là con TP-Link này, đó là gì nào? Đó là sử dụng cái cổng LAN ở đây này anh em này. Đó, chúng ta có thể sử dụng cái cổng LAN này cho các thiết bị không có kết nối wifi, bị hư wifi, hoặc là chúng ta có thể kết nối cho đầu ghi camera. Mình thường xuyên sử dụng cái này cho đầu ghi camera luôn, mà không cần phải kéo dây LAN. Ở những cái khu vực mà không thể cách nào kéo được dây LAN thì đây là một trong những cái giải pháp tốt nhất mà anh em có thể xử lý được. Đây là tác dụng lớn nhất của con repeater, anh em nhớ nhé. Quay trở lại với cái việc mà anh em đang tìm kích sóng wifi để khắc phục cái vấn đề là thiếu sóng, mạng yếu, mạng chậm, thì mình nghĩ rằng ở thời điểm hiện tại, thay vì mua repeater thì anh em hãy tìm hiểu công nghệ wifi mesh. Nó sẽ có ít hơn nhiều so với cái việc anh em sử dụng repeater. Nó sẽ đáp ứng được gần như là tất cả các nhu cầu về việc sử dụng wifi, tương đương với con wifi chính luôn. Mình sẽ làm một cái bài so sánh chi tiết giữa repeater này, access point, modem phụ kéo có dây đó, và con công nghệ wifi mesh hiện nay. Anh em hãy coi cái video đấy nhá. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ qua phần lắp đặt và cài đặt con này sao cho hiệu quả nhất. Để lắp đặt con TP-Link repeater hiệu quả nhất thì anh em khi mà lắp đặt á, chúng ta sẽ lắp ở cái khu vực mà giao thoa giữa modem chính và cái khu vực anh em cần kết nối. Nghĩa là sao? Nghĩa là cái khu vực mà anh em cắm cái con này này, nó cần phải còn sóng nha. Tại vì nó phụ thuộc vào cái con sóng chính rất là nhiều luôn. Nó phụ thuộc vào cái chất lượng sóng chính ở cái khu vực mà anh em lắp đặt. Bản chất của repeater có nghĩa là nó sẽ bắt cái sóng chính wifi và nó phát lại. Thì cái sóng chính ở cái vị trí nó bắt là bao nhiêu thì nó sẽ phát ra cái tốc độ chỉ là khoảng 4 đến 50% của cái sóng chính ở cái vị trí nó lắp thôi. Cho nên vì thế là anh em khi mà lắp
cái khu vực sóng chính nó còn phải chất lượng còn rất là khá là ok đấy. Khi đã có được cái vị trí lắp đặt rồi thì anh em cắm điện vào cái ổ cắm ở ngay khu vực lắp đặt thôi. Đây mình cắm vào cho anh em xem nhé. Khi mà cắm vào anh em thấy có cái đèn forward này. Cái đèn forward này nó sẽ sáng trước, báo hiệu là cái con này nó đang có nguồn. Anh em chờ một lát. Tiếp theo cái đèn forward sẽ là đèn wireless. Đèn wireless này sáng chứng tỏ là con repeater này nó đã hoạt động ở chế độ cài đặt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cài đặt cho con này nhé. Anh em chuẩn bị một cái điện thoại nào cũng được. Đầu tiên anh em sẽ truy cập vào phần wifi nhá. Chúng ta sẽ vào phần cài đặt này để kết nối vào cái con này trước thì chúng ta mới cài đặt được. Đây là cài đặt wifi. Anh em chờ một lát nó sẽ hiển thị ra cái sóng nó có wifi. Đây, anh em thấy cái sóng TP-Link Extender. Đó, đây là cái sóng wifi phát ra từ cái con cước sóng này. Để cài đặt được thì chúng ta sẽ kết nối vào cái sóng wifi của cái con cước sóng trước. Rồi, nó hiển thị là đã kết nối rồi. Sau khi mà kết nối vào thì anh em sẽ mở Google Chrome lên nhá. Chrome hay bất kỳ một cái trình duyệt nào cũng được, nhưng mà Chrome thì nó sẽ chính xác hơn. Tại vì có nhiều cái trình duyệt mở truy cập vào cái đường dẫn này không được nha. Rồi, sau đây anh em sẽ truy cập vào đường dẫn này giúp mình. Mình sẽ để cái đường dẫn ở trên màn hình với phần mô tả nha, cho anh em dễ truy cập. Khi anh em truy cập vào đường dẫn này thì nó sẽ hiển thị ra một cái thông báo là không hỗ trợ kết nối bằng bảo mật HTTPS. Thì chúng ta sẽ bấm vào cái nút là tiếp tục chuyển tới trang web. Rồi nó sẽ chuyển qua chúng tới một cái trang web cài đặt. Ở cái phần mật mã mới, xác nhận mật mã mới này, tức là con này nó mới này. Thì bây giờ nếu như anh em muốn cài đặt ấy, thì chúng ta sẽ đặt cái mật khẩu để về sau này chúng ta truy cập vào cái con repeater này. Anh em muốn đặt cái gì cũng được, miễn là anh em nhớ là được. Trên với dưới anh em nhập giống nhau nhá, sau đó chọn đăng nhập. Cài đặt vô cùng đơn giản luôn anh em xem này. Rồi, đây là giao diện truy cập vào. Sau đó là chúng ta sẽ kiếm cái sóng nào mà chúng ta có mật khẩu nha. Cái sóng mà không có mật khẩu thì chúng ta không truy cập được đâu. Chúng ta sẽ lấy cái sóng mà chúng ta có mật khẩu. Rồi. Lưu ý là cái sóng này là sóng 2.4 nhé. Nhiều anh em cái bộ phát wifi của mình là sóng wifi 6 hay là sóng 5G thì sẽ không nhìn thấy. Chúng ta chỉ nhìn thấy được cái sóng 2.4 thôi. Đây là sóng 2.4 này. Sau đó là chúng ta sẽ nhập mật khẩu wifi của cái wifi chính vào. Sau khi nhập mật khẩu wifi vào, chúng ta sẽ chọn tiếp. Đó, sau đó là chúng ta sẽ chọn là xác nhận. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ đặt tên mạng mở rộng. Thì nếu như anh em muốn đổi tên thì anh em sẽ đổi ở đây. Còn không, anh em để nguyên như vậy cũng được. Đây là mật khẩu này, anh em muốn đổi cái này cũng được. Thì chọn vào đây, anh em đổi đi thôi. Còn không thì anh em chọn tiếp. Nó ghi là đang áp dụng cài đặt này, chờ tí. Ngay lúc này là cái con repeater này nó sẽ bắt vào cái wifi chính. Đó, là xong. Đơn giản vậy thôi đó. Xong anh em bấm vào nút hoàn thành là chúng ta kết thúc cài đặt. Rồi, sau khi mà chúng ta tới cái bước hoàn thành, nó sẽ kêu là chúng ta kết nối với mạng mở rộng thì chúng ta tích vào đây. Sau đó chúng ta chọn thêm hoàn thành cái nữa là được. Rồi, ok xong. Bây giờ chúng ta sẽ truy cập thử coi là chạy chưa nha. Đây, chúng ta có cái sóng full house. Đấy, full house EXT này là cái sóng phát ra từ cái con repeater này. Chúng ta chọn vào. Nhập cái mật khẩu này chúng ta đặt vào. Nếu như anh em không đặt gì thì cái mật khẩu của nó mặc định là cái mật khẩu giống cái modem chính luôn. Đó, đã kết nối. Đó, có mạng rồi đó anh em. Rồi, quan sát trên con repeater này. Anh em thấy nó sáng gần như là tất cả các đèn không? Đèn forward cũng sáng, đèn wireless nó sáng, đèn này là đèn repeater nha, nó cũng sáng luôn và sáng hết cái dải này luôn. Chứng tỏ là cái con repeater này đã kết nối rồi. Còn khi nào mà nó chỉ có cái đèn forward và đèn wireless thôi, tức là con này nó chưa được cài đặt nha. Và anh em thấy còn một cái đèn Ethernet này, cái đèn này chưa sáng đang tắt này, thấy không? Cái đèn này là để báo hiệu là có cái gì cắm vào đây không. Khi nào anh em cắm vào thiết bị thì cái đèn này nó sẽ sáng lên, để anh em biết là đang xài cổng LAN. Tại thì vẫn còn tồn tại rất là nhiều thiết bị chỉ có cổng LAN thôi nhưng mà không có wifi. Ví dụ như là một số các loại đầu ghi camera này là cái mình hay dùng nhất. Thứ hai là một số các máy chơi game ngày xưa như là máy Legion 3, Legion 4 là chưa có cả wifi. Có nhiều dòng không có cả wifi nha. Thì cái con này có thể hỗ trợ để chúng ta đưa mạng vào những cái thiết bị đấy mà không cần phải kéo dây LAN. Dựa theo kinh nghiệm của mình thì mình đã làm một bài khá là chi tiết về thiết bị repeater. Mình sẽ có một cái video nói sâu hơn về công nghệ repeater với Access Point và Wi-Fi Mesh thì anh em nhớ chờ cái video đấy nhá. Rồi, nếu như anh em có các câu hỏi nào về repeater thì anh em có thể để lại phần comment
Trong trường hợp mà video này có ích với anh em thì nhớ giúp mình một like và một đăng ký kênh nhé, để mình có động lực làm các video tiếp theo. Rồi, chào anh em, hẹn gặp lại anh em ở video sau. Goodbye.